Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Khán giả liên tục lắc đầu ngao ngán trước những pha làm lố quá đáng của Trường Giang. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trường Giang từ lâu đã trở thành gương mặt MC danh hài thân thiết với khán giả truyền hình. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel đảm nhiệm vai trò người dẫn chương trình tại nhiều game show, nhưng Trường Giang thường xuyên khiến khán giả phải thất vọng bởi những lần tấu hài, pha trò kém duyên trên sóng. Anh cũng không ít lần bị chỉ trích vì rất hay đem chuyện đời tư của đàn em, khách mời lên sóng, cũng như sai cả kiến thức cơ bản trong khi dẫn dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trường Giang liên tục khiến khán giả ngao ngán khi làm quá lố trên sóng truyền hình. Trường Giang, nam MC chuyên đá xéo chuyện đời tư của khách mời trên sóng. Cụ thể, Trường Giang từng khiến Huỳnh Phương phải khó chịu đến mức đăng tải lên trang cá nhân dòng trạng thái đầy ẩn ý: "Trước giờ mình chưa bao giờ để chuyện cá nhân ảnh hưởng công việc. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel." Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì nhiều lý do không muốn chơi tiếp nên thua thôi. Vui là chính mà hết vui là hết chơi. Trước đó, khi tham gia chương trình Nhanh như chớp, dù Huỳnh Phương từng né câu hỏi "có người yêu chưa" của nam MC nhưng vẫn bị đàn anh không buông tha, đoán mò, vừa trải qua một nỗi đau tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chưa dừng lại ở đó, Trường Giang còn tiếp tục đá xoáy vào chuyện tình cảm vốn không suôn sẻ của khách mời ở những diễn biến tiếp theo trong chương trình. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trường Giang liên tục đá xéo chuyện tình cảm riêng tư của Huỳnh Phương trên sóng. Câu chuyện một lần nữa lại được lặp lại với Mạc Văn Khoa. Theo đó, trong số mới ra gần đây của Nhanh như chớp, Trường Giang hỏi dự định kết hôn của đàn em. "Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel." Dù được danh hài họ Mạc chia sẻ chuyện về chung một nhà với bạn gái thì mẹ em cũng hay nói hoài luôn. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cả hai mẹ đều hỏi thì em nghĩ cũng sớm thôi, nhưng Trường Giang vẫn liền tiếp lời: "Con gái người ta chỉ có một khoảng thanh xuân rất ngắn. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Rước người ta về để mình chiều chuộng, ôm ế, chăm sóc." Chỉ đến khi bị Mạc Văn Khoa đáp trả: "Nhưng anh cũng 30 mới lấy mà", nam MC mới phải cầm nín tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mạc Văn Khoa là nạn nhân tiếp theo bị Trường Giang đào bới đời tư ngay trên truyền hình. Trong một lần khác khi đang ở buổi họp báo, Trường Giang thẳng thắn khẳng định Đại Nghĩa là nam MC giàu nhất Việt Nam chứ không phải Trấn Thành. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh liên tục nhấn mạnh sự giàu có của Đại Nghĩa. Trấn Thành lo cho gia đình hai bên nên phải đi kiếm tiền nhiều, vất vả. Còn riêng anh Nghĩa thì một thân một mình. Tôi không hiểu sao anh ấy làm việc liên tục, không tối nào tôi không thấy mặt anh ấy trên sóng truyền hình. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đại Nghĩa hiện tại là MC quốc dân nhiều tiền nhất Việt Nam hiện nay. Trường Giang liên tục khẳng định Đại Nghĩa là nam MC giàu nhất Việt Nam trong một buổi họp báo. Trường Giang sai kiến thức câu hỏi, phá rối người chơi trong khi đang trả lời. Ông xã nhà Phương cũng từng khiến nhiều người xem phải khó chịu khi liên tục nói trong khoảng thời gian ngắn hạn mà khách mời phải suy nghĩ cho câu trả lời. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thậm chí, bạn dẫn Harry Won cũng từng phải nhắc nhở Trường Giang rằng anh làm rối quá khi đang ghi hình. Nam MC cũng bị cho là nói quá nhiều trong khi dẫn khiến người chơi rối trí thêm nữa. Nam MC, danh hài cũng từng nhiều lần gây ngao ngán vì chia sẻ sai cả kiến thức câu hỏi trên sóng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong một số Nhanh như chớp với câu hỏi Đường Tăng đặt tên cho Tôn Ngộ Không là gì, khi diễn viên Thùy Anh đưa ra câu trả lời là Ngộ Năng thì nam danh hài lập tức nói lớn: "Ngộ Năng là sa tăng." Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Trên thực tế, trên bộ phim Tây Du Ký thì Ngộ Năng là bát giới, Ngộ Tĩnh mới là tên của sa tăng dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hay sai cả kiến thức cơ bản khi chia sẻ về câu hỏi, khán giả đòi đổi MC. Đầu tháng 5 vừa qua, anh chính thức thay Trấn Thành làm MC trong chương trình Người bí ẩn giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Rất nhiều khán giả đã tỏ ra phản đối, thậm chí còn liên hệ với nhà sản xuất đòi trả lại Trường Giang để đưa Trấn Thành trở thành người dẫn chương trình của game show dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhiều dòng bình luận bày tỏ, Trấn Thành dẫn hay hơn Trường Giang, Trấn Thành chưa bao giờ làm cho khán giả thất vọng, hay tôi không thích Trường Giang vì càng ngày càng quá lố. Rất nhiều người đòi trả lại Trấn Thành làm MC chương trình Người bí ẩn thay cho Trường Giang. Mùa này bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có thể thấy, dù đã đảm nhiệm cương vị người dẫn chương trình được hơn 5 năm nhưng Trường Giang vẫn nhiều lần khiến người xem phải thất vọng. Những pha làm lố kém duyên, bóc phốt đời tư khách mời quá mức chính là điều làm cho nam danh hài sinh năm 1983 mất điểm trong lòng khán giả dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.